out this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, these painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started. Get me out of now. To where we started. Get me out of now. To where we started. La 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 la. Get me out of broken hearts and starting fights. Turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more. Ok, thì mình đã test cho mọi người xem thử Marshall Kilburn 1 Bose như thế nào. Thì các bạn cảm nhận qua cái video có thể là thấy được bass, trap, mix đồ rất là rõ ràng. Theo các bạn thì Bose ok, hay là Marshall Kilburn 2 đề cổ vẫn rất là ổn. Thì thật ra thì loa âm thanh thì mỗi loa nó sẽ có một cái nhu cầu và một cái gu khác nhau. Thì combo này thì bass lực khỏe, âm chi tiết nghe lớn ok. Còn con này nghe ở mức volume 50-60 thì rất là hài hòa, một mạc, bass vẫn chắc khỏe bình thường. Mặc dù con này đề rất là lâu rồi, nếu mà so sánh ra thì nó sẽ hơi thiệt thòi. Thì tại vì đang có Kilburn 1 đề tống nên mình muốn thử coi là cách đây khoảng 5 năm 8 năm người ta làm âm thanh như thế và bây giờ người ta làm âm thanh như thế này thì nó sẽ khác như thế nào và thay đổi như thế nào, gu nhạc của mỗi năm nó sẽ như thế nào. Ok, thì đây là Marshall Kilburn 1 và Bose Max nha các bạn. Các bạn hãy comment phía bên dưới để mình làm thêm nhiều video mới về sản phẩm nha.